Xin chào mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube Hạnh Đầu Ra. Và ngày hôm nay Hồng Hạnh sẽ nói về một loại rượu rất là danh giá và được mệnh danh là rượu vang của những buổi tiệc tùng, đó là Champagne. Đầu tiên khi mà nhắc về Champagne thì chúng ta phải nói là về vùng địa lý của nó. Có một vùng ở nước Pháp được gọi là vùng Champagne, và người ta cũng lấy địa danh này để đặt tên cho một loại rượu vang sủi tăm, đó là Champagne. Và đây là một cái vùng cách thủ đô Paris của nước Pháp khoảng 1 tiếng rưỡi đi xe về phía đông bắc. Và ở vùng Champagne này là một cái nơi rất là nhỏ thôi, nhưng mà hàng năm nó sản xuất ra rất là nhiều, hàng triệu chai Champagne trên thế giới này. Và để biết về cái vùng địa lý Champagne này rất là quan trọng, bởi vì không phải loại rượu vang sủi tăm nào cũng được đặt tên là Champagne. Chỉ những loại rượu vang được sản xuất trong vùng Champagne này thì mới được gọi là Champagne mà thôi. Và tất cả những nơi nào khác sản xuất những rượu vang sủi tăm dù có ngon cách mấy thì đều không được gọi là Champagne. Champagne về cơ bản cũng là một loại rượu vang nhưng mà có bọt ở bên trong nó. Và ở nước Anh thì đôi lúc người ta không gọi là Champagne mà người ta gọi nó là Bubbly. Champagne về cơ bản được hình thành từ 3 giống nho, đó là Chardonnay, Pinot Noir và Pinot Meunier. Và có những loại Champagne mà được làm từ 100% Chardonnay thì người ta sẽ gọi nó bằng một cái tên đặc biệt hơn một chút, đó là Blanc de Blanc. Và một trong những yếu tố quan trọng để làm nên những chai Champagne ngon nhất và đặc biệt nhất, đắt giá nhất, đó chính là yếu tố vùng đất, terroir, hay được còn gọi là thổ nhưỡng. Thì với những cái vùng để làm Champagne, tại sao nó lại đặc biệt như vậy? Vì nó nằm ở những vùng khí hậu mát mẻ, nhiệt độ trung bình ở nơi này quanh năm chỉ đâu đó khoảng là 10 độ C mà thôi. Và đây là nhiệt độ lý tưởng để làm cho những giống nho ở đây phát triển và có độ acidity nhất định để có thể lên men và sủi tăm và làm thành một chai vang ngon. Cũng giống như rất là nhiều những thương hiệu thời trang nổi tiếng tại Pháp mà nhắc đến là mọi người biết ngay, ví dụ như là Louis Vuitton hay là Hermes hay là YSL, thì tại vùng Champagne này họ cũng sản xuất ra những chai và những thương hiệu Champagne nổi tiếng trên thế giới mà nhắc đến mọi người sẽ biết ngay, ví dụ như là Moet Chandon, Bollinger, J.H. Mum hay là Dom Perignon và rất nhiều những thương hiệu vang rất là cao cấp khác nữa. Vừa rồi là những thông tin cơ bản về rượu vang mà các bạn cần biết. Còn bây giờ thì đến với một cái thông tin khác. Hồng Hạnh nghĩ là cũng rất là nhiều bạn thắc mắc và đặt câu hỏi cho Hồng Hạnh là cũng đã nhiều bạn hỏi Hồng Hạnh là làm sao để khui rượu vang, uống rượu vang và cách nào để phục vụ rượu vang và rót rượu vang đúng cách. Thì một số thông tin cơ bản dành cho các bạn đây. Khi mà các bạn mua chai rượu vang về nhà thì thường là rượu vang sẽ được bọc như thế này, rất là cẩn thận. Và trước khi thưởng thức rượu vang thì các bạn nên cho chai rượu vang này vào tủ lạnh ít nhất là vài giờ đồng hồ để cho rượu đã được làm lạnh đến một nhiệt độ thích hợp. Và nhiệt độ lý tưởng để có thể thưởng thức rượu vang là từ 8 đến 10 độ. Bây giờ sẽ tới phần thực tế là chúng ta sẽ mở một chai rượu vang nha các bạn. Các bạn khi mà các bạn đi những cái buổi tiệc, các bạn thấy là người ta hay lắc cái chai rượu vang rất là mạnh lên để mà mở nó. Nhưng mà Hồng Hạnh nghĩ là nếu như mà các bạn uống ở nhà thì các bạn chỉ cần nhẹ nhàng mở nắp chai, mở nhãn chai thôi. Đừng có shake nó, đừng có lắc nó. Tại vì rượu vang sẽ phun ra ngoài và làm đổ rất là nhiều rượu vang và rất là hoang phí các bạn ạ. Mỗi giọt rượu là mỗi giọt vàng, cho nên chúng ta phải cần hết sức là tiết kiệm. Và đây, ở trên cái phần giấy bạc này sẽ có một cái đường răng cưa. Chúng ta sẽ mở từ cái đường răng cưa này nha. Chúng ta sẽ mở nó ra. Ok. Và các bạn thấy ở đây sẽ có một cái phần là khóa sắt và một cái nút bần ở đây. Mình sẽ cầm vào cái cổ chai thế này, sẽ vặn cái khóa sắt này ra thế này. Bây giờ sau khi mình đã mở khóa sắt ra thì các bạn lưu ý là luôn luôn phải giữ một ngón tay để chặn cái nút bần này lại, tránh trường hợp nó có thể nổ và văng cái nút bần này vào mắt của mình, hoặc là văng vào bất cứ nơi đâu có thể làm vỡ kiến hoặc là gây nguy hiểm. Thì chúng ta sẽ phải giữ nó như thế này các bạn ạ. Và tới lúc này thì các bạn có thể từ từ mở, vặn nhẹ nó. Đây. Và như vậy là Hạnh đã vừa mở thành công một chai Champagne mà không làm đổ một giọt rượu nào. Và bây giờ thì chúng ta có thể uống và thưởng thức chai rượu vang này rồi. Và cách rót rượu vang cũng sẽ hơi đặc biệt một chút. Tại vì như đã nói thì rượu vang khi mà được chill sẽ lạnh và các bạn có thể thấy là bọt bắt đầu sủi tăm lên ở đây. Và khi mà rót rượu vang thì chúng ta cũng tránh rót theo kiểu
rượu đỏ hoặc là rượu trắng, bởi vì rót như vậy thì bọt sẽ tràn ra khỏi ly và làm hoang phí rượu. Và các bạn lưu ý là khi mà rót rượu chúng ta sẽ nghiêng chai rượu 45 độ như thế này và để ly cũng 45 độ, để chai rượu sát vào miệng ly và cố gắng rót thật nhẹ nhàng. Tại sao chúng ta phải cần rót như vậy? Bởi vì cách này sẽ giúp cho giảm bọt khí và giảm cái lớp bọt phía trên của rượu. Tuy nhiên Hồng Hạnh rót cũng hơi vụng về một chút cho nên còn hơi nhiều bọt. Nhưng mà các bạn có thể thấy là ở đây có rất là nhiều bọt khí đã sủi tăm lên. Sau khi rót rượu thì chúng ta hãy cho nhanh chai rượu vang vào lại xô đá để tránh nhiệt độ ở bên ngoài làm cho rượu mất đi vị ngon của nó. Và đây, một cách để các bạn có thể phân biệt được đâu là những chai rượu vang ngon, đó chính là bọt khí sủi tăm lên càng dày đặc, càng nhiều và bong bóng nhảy múa càng nhiều thì đó là một chai rượu vang càng ngon các bạn nhé. Và anh cũng đã sẵn sàng chuẩn bị để chào đón những người bạn của mình đến với khu vực hồ bơi để chúng ta có một buổi tiệc rượu champagne buổi trưa đẹp trời như thế này. Và hãy cùng chờ đón tập tiếp theo nhé. Và nếu các bạn thấy video clip ngày hôm nay thú vị thì đừng quên cho Hạnh một tim, một subscribe và comment ở phía bên dưới này nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip ngày hôm nay.